Singapore là một trong số ít các quốc gia trên thế giới vẫn duy trì mở cửa trường học kể từ khi bắt đầu đại dịch Covid-19. Bên cạnh việc có tỷ lệ cao dân số tiêm vaccine, việc áp dụng nghiêm các quy định giãn cách trong trường học và chuẩn bị sẵn các kịch bản ứng phó đồng bộ đã giúp cho các bậc phụ huynh tại Singapore yên tâm khi đưa con đi đến trường. Tìm hiểu của phóng viên thường trú Đài Truyền hình Việt Nam. Chase Together đâu, cho luôn vào cặp đi nhỉ? Chase Together. Chị Lê Mai Hương có 2 con đang học tiểu học tại Singapore. Chị cho biết Singapore coi việc cho học sinh đến trường là một ưu tiên hàng đầu trong các hoạt động xã hội thời đại dịch Covid-19. Chính vì thế mà trong hơn 2 năm qua, nước này chỉ cho học sinh học vài tháng online vào lúc cao điểm dịch. Thời gian còn lại, các trường học vẫn mở cửa đón học sinh đến lớp. Theo chị Hương và nhiều phụ huynh, điểm mấu chốt để các trường học mở cửa an toàn là Singapore đã đề ra và thực hiện nghiêm các quy chuẩn phòng dịch trong trường học. Ngay từ đầu dịch là họ đảm bảo chuyện giãn cách xã hội và giữ khoảng cách an toàn ở trong trường học rất là nghiêm ngặt, rất là có kỷ luật. Các cháu đi đến trường là nghiêm túc đeo khẩu trang từ đầu đến cuối, chỉ có tháo khẩu trang ra lúc ăn thôi. Và trong lớp học cũng như là ở căng tin, ở sân chơi đều có cái sự giãn cách và duy trì khoảng cách an toàn rất là nghiêm ngặt. Thì bên cạnh đó thì gia đình cũng được chuẩn bị những cái kịch bản khác nhau. Nếu mà chẳng may mà bị Covid, chúng tôi biết rõ rằng là nếu mà mắc bệnh thì sẽ thế nào, quy trình ra sao, tìm sự trợ giúp ở đâu. Điểm quan trọng nữa là có sự nhất quán trong thông tin chỉ đạo từ cấp nhà nước cho tới Bộ Giáo dục và các trường học. Sự nhất quán này sẽ khiến cho phụ huynh học sinh yên tâm làm theo chỉ dẫn khi xảy ra các sự cố liên quan đến F0. Các trường học Singapore áp dụng một số cái chính sách và biện pháp đáng chú ý như là đề cao cái vai trò của giáo viên. Giáo viên là người mà nắm rõ nhất các tương tác giữa các học sinh trong lớp. Vì vậy thì sẽ có các biện pháp hạn chế tối đa các hoạt động hiếu động dễ gây lây nhiễm cho các cháu. Việc đẩy nhanh chương trình tiêm vaccine cho trẻ em cũng là yếu tố góp phần tạo nên môi trường học tập an toàn. Singapore hiện tiếp tục đẩy mạnh chiến dịch tiêm vaccine cho học sinh ở lứa tuổi từ 11 đến 17 và mới nhất là cho lứa tuổi từ 5 đến 11. Họ làm tiến hành rất là nhanh gọn và rất là hợp lý. Họ dựng lên nhiều điểm tiêm chủng chuyên để cho trẻ em đến tiêm. Trẻ em có thể đặt hẹn trước hoặc là bố mẹ đưa đến tiêm ngay lập tức, không phải chờ đợi quá lâu. Đến nay thì cứ 7 trên 10 học sinh tiểu học đã được tiêm mũi đầu tiên và cùng tỷ lệ như vậy sẽ hoàn thành mũi tiêm thứ 2 vào cuối tháng 2 này. Với tất cả những biện pháp nêu trên, Singapore vẫn tự tin mở cửa đón học sinh tới trường trong mùa dịch.